xin chào tất cả mọi người. Thì mùa hè đã đến với Canada rồi mọi người, và thật sự thời tiết nó rất là nóng luôn. Và hôm nay mình muốn ngồi xuống quay một cái video nói chuyện chill một chút xíu. Tại vì là thời gian hiện tại thì Canada vẫn còn dịch đó mọi người, cho nên là mình vẫn phải ở nhà cách ly. Và điểm hiện tại đáng lẽ là mình phải ở Việt Nam để nghỉ hè rồi, nhưng mà bởi vì lý do là chưa có mở biên giới trở lại, cho nên là tất cả các vé nó đã hủy hết rồi, mình không thể nào về nghỉ hè được. Thì mình bắt buộc phải ở nhà, và mình chợt nhận ra là mùa hè này đã là mùa hè thứ 3 mà mình ở đây rồi, và chuẩn bị bước sang năm thứ 4 mình đi du học rồi. 3 năm nói dài thì không dài, nhưng mà ngắn thì cũng không ngắn. Và mình cảm thấy là mình đã thay đổi rất là nhiều trong vòng 3 năm qua kể từ khi mình đi du học. Thì mình biết là đa số người xem channel của mình đều là các em mà muốn đi du học từ bậc high school, hoặc là đang đi du học từ một cái độ tuổi khá là sớm giống như mình ngày xưa. Và từ trước tới giờ mình đa số chỉ nói về cái thủ tục giấy tờ cũng như là cái quá trình học tập và lời khuyên mà mình muốn dành cho mọi người. Nhưng mà mình cảm thấy là mình chưa có nói tới một cái chủ đề mà nó khá là trừu tượng, và nó cũng hơi bị nhạy cảm một chút xíu. Ngày xưa mình đi du học năm 15 tuổi, thì mình cảm thấy là đi du học ở độ tuổi nhỏ như mình nó có cái lợi và có cái hại. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người các cái điều mà đi du học đã mang lại cho mình, cũng như là nó đã lấy mất đi của mình. Và mình mong là mọi người xem video này với một cái tinh thần nó tích cực, nó lạc quan, và nhớ là tất cả những cái thứ mình chia sẻ nó chỉ đều đến từ kinh nghiệm cá nhân của mình thôi, và không nhất thiết là nó sẽ apply cho tất cả mọi người. Và mình muốn chia sẻ những cái điều này ở đây á, để cho mọi người biết được những cái góc khuất, những cái sự thật nhất của việc du học, chứ không phải là để hù dọa hay là làm chuồn chân bất kỳ một em nào hết. Cho nên là nếu mà mọi người có hứng thú với chủ đề này thì cũng xem tiếp video này nha. Ok, thì mình biết là cái intro vừa rồi nó hơi dài dòng một chút xíu, tại vì mình cũng không biết bắt đầu video này như thế nào nữa, cho nên là mình bước vào phần nội dung đi ha. Thì đầu tiên mà một trong những cái điều mà mình cảm thấy rất là may mắn bởi vì mình đi du học từ sớm đó chính là mình có cơ hội học tiếng Anh nhanh hơn. Thì như mọi người hay thường nói là đi du học càng sớm thì sẽ học tiếng Anh nhanh hơn, bởi vì là mọi người như một tờ giấy trắng gì đó thì nó sẽ rất là dễ viết lên. Thường thì các em hay hỏi mình là các em có nên học tiếng Anh giao tiếp ở Việt Nam hay không, hoặc là sang đây rồi mới bắt đầu từ từ sẽ làm quen. Nhưng mà khi mà mình trả lời cái câu hỏi đó thì mình có hai cái luồng suy nghĩ. Mình không thể nào khuyên các em là đừng có học tiếng Anh trước ở Việt Nam, mà sang đây rồi từ từ sẽ quen. Bởi vì mình biết là nếu mà các em mà không có thể nghe hiểu cơ bản thì sang đây rất là dễ bị bối rối, nhất là khi mà các em sang đây từ một cái độ tuổi rất là nhỏ như vậy nữa. Nhưng mà mình cảm thấy là biết nhiều quá, học quá nhiều thứ ở Việt Nam nó cũng sẽ làm cho các em khi mà sang đây dễ bị rối loạn, bởi vì là các em giữ cái kiến thức cũ mà mọi người có trong đầu với lại những cái thứ mà mọi người mới tiếp nhận ở đây. Ở đây tiếng Anh mỗi một đất nước sử dụng tiếng Anh nó đều có một cái ngôn ngữ riêng, thì cái Canadian English nó cũng sẽ khác. Thì mọi người sẽ dễ bị bối rối, dễ bị lẫn lộn giữa hai cái kiến thức của tiếng Anh mà mình có trong đầu á. Đi du học càng sớm thì có thể là bước đầu nó hơi khó khăn một chút xíu, nhưng mà các bạn sẽ học rất là nhanh hơn nhiều so với những cái anh chị mà sau khi mà học cấp 3 xong rồi mới đi du học. Thì đó là cái trải nghiệm cá nhân của mình. Sau đó nữa là một cái điều mà mình rất là may mắn và biết ơn bởi vì mình đã đi du học sớm, đó chính là mình được học high school ở bên này. Và mình cảm thấy là high school ở bên này nó chuẩn bị cho mình nó như là một cái bệ đỡ, nó là một cái bước chuẩn bị rất là kỹ càng và hiệu quả cho mình trong cái vấn đề mà học đại học sau này. Thì như mọi người cũng biết là tất cả những ai mà đi du học đều có một cái mục đích cuối cùng là để đi học đại học ở bên đây, đúng không? Thì như mình ngày xưa mà các bạn cho mình học cấp 3 ở Việt Nam xong rồi bắt mình sang đây mà chọn trường, chọn ngành á, thật sự là mình không biết chọn cái gì luôn. Thật sự là học high school ở bên đây người ta sẽ có những cái lớp như là mô phỏng, như là lớp học về business, lớp về học kế toán, học về marketing, hay là học về nấu ăn cái kiểu. Các bạn có thể hình dung được là cái môn học, cái ngành học đó sẽ như thế nào. Thì
Với cả là các bạn cũng nhận được sự hướng dẫn của cái thầy cô về con đường sau này như thế nào, các bạn có thể sánh được trường nào tốt mặt nào, và trường này có điểm mạnh gì, trường này có điểm yếu gì, thì các bạn có thể chọn được đúng trường hơn, cũng như là đúng ngành mà mình muốn học. Và một điều nữa là mình cảm thấy là rất là nhiều người khi mà học cấp 3 xong rồi sang đây học college hay là university sẽ rất là dễ bị sốc về cái cách học. Đương nhiên là học ở trên đại học đối với cấp 3 ở Việt Nam nó rất là khác nhau rồi. Và mình cảm thấy là mình được học ở high school nó tạo cho mình một cái thói quen, và nó rèn luyện cho mình được một cái kỹ năng mà có thể tự học, hay là có thể làm quen với các cái kiểu học online, là nộp bài online như thế nào, rồi các cái tìm nguồn học ở đâu, cái kiểu thì mình đã được làm quen cái cách học đó ở high school, và mình cảm thấy nó rất là giúp ích cho mình. Bởi vì khi mà mình lên đại học, mình đã học xong năm nhất đại học rồi, và mình cảm thấy là nó trải qua rất là dễ dàng, bởi vì những cái điều đó là mình đã được chuẩn bị sẵn sàng ở high school rồi. Và thật sự là nếu mà cho bản thân mình học xong cấp 3 ở Việt Nam rồi mới sang đây thì chắc mình năm đầu tiên của mình chắc mình khóc luôn tại vì nó rất là confused. Và cái điều cuối cùng mà mình cảm thấy là tất cả những ai đi du học ở bất kỳ độ tuổi nào đi chăng nữa thì nó cũng sẽ giúp cho các bạn trở thành một cái phiên bản tốt hơn của bản thân, giúp cho các bạn trưởng thành hơn. Và kể từ khi mình đi du học thì mình làm được rất là nhiều điều mà mình cảm thấy là wow, nếu mà mình ở Việt Nam thì mình sẽ không trở thành con người như vậy đâu. Và một trong những điều đó là YouTube nè mọi người. Thì ngày xưa ở Việt Nam mình rất là ngại, lúc nào cũng kiểu như là học hành thôi, chỉ biết học thôi, không biết làm gì hết. Và mình không có kiểu hoạt ngôn, mình không có đứng trước đám đông nói chuyện được, hay là như thế nào đó, cũng không giỏi kết bạn luôn. Nhưng mà khi sang đây thì mình đã cởi mở hơn, và mình thay đổi rất là nhiều, cũng như là mình tự lập hơn, mình có suy nghĩ cho tương lai và hoạch định được kế hoạch của bản thân. Đặc biệt là mình đi du học từ một độ tuổi rất là sớm, thì lúc đó bản thân mình vẫn còn đang phát triển, cái tâm sinh lý của mình vẫn còn đang phát triển, thì cái cách suy nghĩ, cái cách hành xử của mình nó cũng sẽ bị ảnh hưởng bởi cái sự giáo dục của môi trường bên đây. Thì mình cảm thấy cái điều đó là một cái điều mình rất là may mắn mà mình được tiếp nhận. Nhưng mà nó cũng là một con dao hai lưỡi, bởi vì là nhiều khi mọi người sẽ nói là mình hơi già trước tổ chút xíu. Tại vì những cái anh chị mà mình chơi bây giờ, mọi người cũng sẽ nói là nhìn em không ai nói em 18 tuổi hết trơn á. Tại vì mình nói chuyện khá là cứng nhắc, cũng như là như các bạn thấy trong những video trước của mình đó, mình hay nói những cái chủ đề mà nó tẻ nhạt, mà nó khô khan như thế nào đó là cách nói chuyện của mình. Vậy thì cũng không biết nữa, nhưng mà mình rất là biết ơn bởi vì mình được đi du học từ sớm, và nó giúp cho mình thực sự trở thành một con người mới. Mình lột xác hoàn toàn đối với mình của ngày xưa. Và đương nhiên là để đạt được những cái điều đó thì mình cũng phải đánh đổi những cái thứ khác. Nhất là đi du học từ sớm như mình á, thì các bạn cũng sẽ phải đánh mất rất là nhiều thứ. Và đầu tiên, một trong những cái điều mà mình tiếc nhất đó chính là mình không được trải nghiệm, mình bị thiếu trải nghiệm với mọi người về cái việc là học cấp 3 ở Việt Nam như thế nào, rồi thi đại học như thế nào. Nói ra thì nghe hơi mâu thuẫn ha, tại vì mình nói là rất là vui bởi vì mình được học cấp 3 ở nước ngoài, nhưng mà thật sự là cái cảm giác mình muốn một lần được trải qua cái cảm giác là học cấp 3 ở Việt Nam như thế nào. Bởi vì mọi người ai cũng nói là cấp 3 là cái khoảng thời gian mà vui nhất. Mình cũng không trải qua được cái cảm giác mà thi tốt nghiệp, thi đại học như thế nào nữa. Bởi vì bên đây cấp 3 khi mà các bạn vào đại học các bạn chỉ xét điểm thôi chứ các bạn không thi gì hết đó. Cho nên là mình cũng không biết được cái cảm giác hồi hộp đó là như thế nào, hay là cảm giác mà ngồi ở trong cái lớp học với bạn bè như thế nào đã rất là lâu rồi mình không có cái cảm giác đó. Và mình cảm thấy mình hơi tiếc cái khoảng thời gian học sinh của mình nó trôi qua nhanh quá. Tại vì ở bên đây high school người ta đã rất là tự lập rồi, người ta như là một sinh viên đại học luôn rồi, chứ không còn kiểu như là vui đùa mà nó hồn nhiên như là cấp 3 ở Việt Nam được. Kiểu như các bạn bè của mình sẽ có những cái trải nghiệm đi những cái chỗ này chỗ kia, thì khi mà mình sang đây rồi thì những cuộc chơi đó sẽ đi xa với mình rồi, và mình không được trải nghiệm những cái điều đó. Thì có thể là sau này
đi chơi lại với bạn thì chắc mình cũng hơi thiếu kiến thức chút xíu ha. Và sau đó là một cái điều nữa là đương nhiên chắc chắn bạn nào đi du học cũng sẽ phải đồng ý với mình, đó chính là các bạn sẽ bị xa cách với gia đình. Và nhất là ở cái độ tuổi mà khi mà đi du học sớm như mình á, thì các bạn và các em cũng đang trải qua cái thời gian dậy thì, và mọi người tâm sinh lý mọi người thay đổi, và kiểu như khi mà sang đây sớm á, thì mọi người sẽ tiếp nhận những cái cách ứng xử của những cái teenager bên đây, và nhiều khi nó sẽ bị bất đồng quan điểm với gia đình của mọi người á. Mà không biết mọi người có như vậy hay không, nhưng mà nhiều lúc mình cũng bị như vậy. Và các bạn, nhiều khi các bạn sẽ cảm thấy cảm giác nó hơi xa cách một chút xíu với gia đình của mình, là vì mình không sống chung với ba mẹ. May mắn một cái là mình ở với người thân ở bên này và cũng rất là thường xuyên gọi về việc gia đình, nhưng mà cái sự cách biệt là có chứ không phải là không. Bởi vì nhiều khi những cái hoạt động gia đình, những cái cuộc đi chơi hay là những cái dịp lễ Tết mà mọi người quay quần á, thì mình không có ở đó, và những cái kỷ niệm không có cùng trải qua với gia đình. Cho nên là rất là nhiều các bạn học sinh sẽ đồng cảm với mình trong cái điểm này, là mọi người thiếu cái cảm giác gia đình. Kiểu như khi đi du học thì mọi người sẽ trở thành một cá thể độc lập hơn. Du học nó giúp mình tự lập hơn rất là nhiều, nhưng mà một phần ở mặt trái của nó thì nó sẽ làm cho mình trở thành một con người độc lập, và mình hơi bị tách xa với gia đình của mình. Nhưng mà cái gì nó cũng có cái giá của đó, mà mình nghĩ là ba mẹ mình gửi mình sang đây để du học từ sớm thì mọi người cũng mong là mình học tập thật là tốt, có một môi trường học tập tốt hơn, và đương nhiên là mọi người cũng sẽ rất là nhớ mình. Cho nên là mọi người, các bạn mà xem video này nếu mà có đi du học thì nhớ là liên lạc với ba mẹ nhiều hơn nha. Và sau đó một cái điều cuối cùng mà mình cảm thấy là chắc chắn là mọi người không biết có ai như mình không, nhưng mà mình khi mà lúc mà mình chuẩn bị đi du học mình rất là sợ cái điều này, đó chính là các bạn sẽ phải mất đi các mối quan hệ mà bạn bè hay là người yêu gì đó. Thì mình không có người yêu, nhưng mà mọi người có thể đã có người yêu, thì các bạn chắc chắn là sẽ, người ta nói là xa mặt cách lòng mà mọi người, thì chắc chắn là ai cũng sẽ có cái nỗi sợ là mình đi du học thì mình sẽ mất bạn, mình sẽ mất người yêu. Và thật sự là Gia có những cái mối quan hệ thì chắc chắn là nó không thể nào mà thân thiết và lâu dài như là lúc mà mình còn ở bên cạnh nhau, lúc mà đi học cùng nhau mỗi ngày. Nhưng mà bây giờ thì mỗi đứa một nơi rồi, kiểu trái múi giờ nữa, rồi ai cũng có công việc của người ta, cho nên là từ từ nó sẽ cách xa nhau thôi. Nhưng mà mình rất là may mắn, bởi vì là nhiều cái nhóm bạn của mình nhiều khi là sau khi mà mình đi du học rồi á, thì mọi người vẫn thân thiết như cũ. Có thể là không phải là mỗi ngày đều nói chuyện, hay là có thể là tất cả những cái chuyện gì xảy ra trong đời nhau đều biết, nhưng mà một thời gian mà ngồi lại hay là nhắn tin hay gọi điện vậy thì vẫn có thể nói chuyện với nhau rất là vui vẻ. Và mình cảm thấy là mình rất là biết ơn về cái điều đó. Nhưng mà không phải là tất cả các mối quan hệ mình đều giữ được. Có thể là mình không bỏ người ta, nhưng mà người ta sẽ bỏ mình. Mà nếu mà các bạn nào có muốn mình làm một cái video về tip mà chơi xa như thế nào, bạn bè ở xa mà chơi thân như thế nào, thì nhớ comment cho mình biết nha. Tại vì yêu xa thì mình không có biết, chứ chơi xa thì mình hơi rành á. Ok, thì trên đây là những cái điều mà mình đã đạt được, cũng như là mình đã đánh mất trong quá trình 3 năm du học của mình. Và mình cảm thấy là nó cũng không tới nỗi mà nó quá tiêu cực đó, đúng không? Cho nên là nếu mà mình cho mình chọn lại á, thì mình chắc chắn là vẫn chọn đi du học vào năm 15 tuổi. Nếu mà mọi người thích video này thì đừng quên like, share và subscribe cho channel của mình. Comment bên dưới nếu mà mọi người muốn mình làm chủ đề nào nữa. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.